បាទសូមអរគុណសម្រាប់ការតាមដានទស្សនាមេរៀនរបស់ខ្ញុំជាបន្តហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងសិក្សាទៅលើការបង្កើតទម្រង់នៃគុណនាមដដែលប៉ុន្តែនៅក្នុងមេរៀននេះគឺយើងសិក្សាទៅលើការបង្កើតគុណនាមដោយយកពាក្យ noun បងប្អូនថាពាក្យ less នឹងគឺការណាយើងយកពាក្យណាមួយបូកជាមួយពាក្យ less នៅខាងចុងគឺពាក្យនឹងវាមានន័យអវិជ្ជមានវាមានន័យថាគ្មានណាអញ្ចឹងពាក្យ less នឹងគឺវាមានន័យថាគ្មានមិនមានអូខេតើឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នា ឥឡូវយើងបូកមួយ less ម្ដងless នឹងគឺមានន័យថាដែលគ្មានដែលមិនមានការប្រើប្រាស់ដែលឥតប្រយោជន៍អូខេ useless hope ប្រែសង្ឃឹមទៅជា hopeless នឹងប្រែថាដែលគ្មានសង្ឃឹមដែលអស់សង្ឃឹម អញ្ចឹងពាក្យ less នឹងកាលណាយើងបូកជាមួយពាក្យណាពាក្យនឹងគឺគ្មានតែម្ដង អញ្ចឹងពាក្យ less នឹងគឺកាលណាយើងបូកជាមួយពាក្យណាមួយពាក្យនឹងប្រែថាគ្មានគ្មានអីមួយអញ្ចឹងទៅណាទី hope សង្ឃឹម hopeless ទៅជាពាក្យថាគ្មានសង្ឃឹម job ការងារ យើងបូក less ទៅជា jobless jobless ប្រែថាដែលគ្មានការងារធ្វើ jobless អត់ការងារធ្វើ jobless father នឹងគឺមានន័យថាឪពុក ទៅជា fatherless fatherless នឹងគឺគ្មានឪពុកណា fatherless mother នឹងប្រែថាម្ដាយ ទៅជា motherless motherless នឹងគឺគ្មានម្ដាយ motherless pain នឹងឈឺចាប់ painless painless មានន័យថាគ្មានការឈឺចាប់ ដែលគ្មានការឈឺចាប់ វាជា adjective home នឹងផ្ទះសំបែង ផ្ទះដែលយើងនៅហ្នឹង ដល់ពេល homeless ប្រែថាគ្មានផ្ទះគ្មានសំបែង homeless meaning ប្រែអត្ថន័យ meaning អត្ថន័យ ទៅជា meaningless meaningless ប្រែថាគ្មានន័យ ណា គ្មានន័យ care ខ្វល់ careless careless នឹងប្រែថាដែលមិនខ្វល់ ដែលមិនប្រយ័ត្នប្រយែង careless parent ឪពុកម្ដាយ ទៅជា parentless ប្រែថាដែលមិនមានឪពុកម្ដាយ ណា parentless ដែលមិនមានឪពុកម្ដាយ អូខេ អញ្ចឹងនេះគឺជាមេរៀនទាក់ទងជាមួយនឹង formational adjective ទម្រង់នៃគុណនាមរបស់យើង អញ្ចឹងមេរៀននឹងគឺវាផ្ទុយពីមេរៀនមុនកាលពីមេរៀនមុន យើងបូកជាមួយពាក្យ full ដើម្បីបង្កើតទៅជា adjective ដែលក្នុងមេរៀននេះគឺយើងបូកជាមួយពាក្យ less ម្ដង ដើម្បីបង្កើតគុណនាម ហើយពាក្យ less នឹងមានន័យថាគ្មាន អូខេ កាលណាពាក្យណាមួយបូកជាមួយពាក្យ less នឹងគឺអត់មានតែម្ដង examples ឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍ខ្លះ I did a lot of mistake in exam I am hopeless I did a lot of mistake ខ្ញុំបានធ្វើកំហុសច្រើន នៅក្នុងការប្រឡង អញ្ចឹងពាក្យ mistake នឹងកំហុស I did មកពាក្យ do បានធ្វើ a lot នឹងច្រើន I did a lot of mistake in exam ខ្ញុំបានធ្វើកំហុសច្រើន នៅក្នុងការប្រឡង I am hopeless ខ្ញុំមិនមានសង្ឃឹមនោះទេ I am hopeless ខ្ញុំមិនមានសង្ឃឹមនោះទេ She was hopeless until she was 40 years old She was hopeless នាងគ្មានសង្ឃឹមទេរហូតដល់នាងមានអាយុ 40 ឆ្នាំ She was hopeless នាងមិនមានសង្ឃឹមទេ until រហូតដល់ she was 40 years old នាងមានអាយុ 40 ឆ្នាំ okay ទាំងពាក្យ hopeless នឹងប្រែថាគ្មានសង្ឃឹម I take pity on him ខ្ញុំអាណិតគាត់ because she is jobless he is jobless ពីព្រោះគាត់គ្មានការងារធ្វើ I take pity on him ខ្ញុំអាណិត អញ្ចឹងពាក្យ take pity នេះមានន័យថាអាណិត take pity on អាណិតលើនរណាម្នាក់ I take pity on him មានន័យខ្ញុំអាណិតគាត់ because ព្រោះ he is jobless ព្រោះគាត់អត់មានការងារធ្វើ Your idea is meaningless I don't agree with you Your idea គំនិតរបស់អ្នកនឹងគឺមិនមានន័យទេខ្ញុំមិនយល់ស្របជាមួយអ្នកឡើយ
Chẳng bị idea nâng cầm nật, your idea cầm nật bỏ nhé, is meaningless. Cứ mình miền này nụ tì, chẳng meaningless nâng bạc miền này. I don't agree with you. Khyom mình vô srop chú mùi nẹ nụ tì. Idea not to go to get into his car because he's a careless driver. Idea, khyom, idea not, khyom mình hiền. Chẳng bị idea nâng hiền, đặc biệt thêm not tới chỉ mình, idea not. Khyom mình hiến go to get into his car. Mình này là chỗ từ khăn ông lan bỏ quạt. Chẳng biết get into từ khăn ông nữa. Go to get into chỗ từ khăn ông. Okay. His car lan bỏ quạt. Because people he's a careless driver. Quạt cứ chia nẹ bạc bó đài thuê bạc hai. Nẹ bạc bó đài mình chê bạc giặt. He's more people he is a careless driver. Quát cứ chia nẹ bạc bó để kìa ca bạc giặt bạc giành. All efforts were useless for a year. Cá prang prang tặng ó cứ kìa bạc giói ở dạy bên một chất nằm. Chẳng biết tha efforts mình cá prang prang. All efforts cá prang prang tặng ó were useless cứ kìa bạc giói were useless cứ kìa bạc giói. Chẳng biết useless nó kìa bạc giói for a year ở dạy bên một chất nằm. Don't be hopeless and smile again. Don't be hopeless and smile again. Come, hi. You nhầm mà đòn tiệt. Okay, chẳng biết bị hopeless nó awesome come. Don't come. Don't be hopeless. Come, awesome come. And smile again, hi. You nhầm mà đòn tiệt. I was fatherless at the age of 2 months old. Khiom mình miền đồng bốc nơi ở dụ. Pi khai chẳng có trong vậy tha quát ăn mèo bọc thì bọc quát ai slap cháu được ai rót cháu quát được cái thằng nào cháu như thế nó pe để quát mèo này dụ pi khai chứ mà bọc lấy mưa này I was fatherless mèo này khi chúng mình mèo bọc chứ father bọc đại cái đại lại mốt cứ mèo bọc I was fatherless khi chúng mình mèo bọc at the age nó ở dụ all 2 months old nó ở dụ này pi khai nó pi khai he was motherless at the age of 10. He was motherless at the age of 10. Quát mần miên mặt đái, nâu ở dụ, đọc chân nằm. Chứng bóng một lời mùa biên này, motherless. Motherless nâng cứ miên mặt đái, at the age, ấy nâu ở dụ, at the age, nâu ở dụ, of 10, nâu ở dụ, đọc chân nằm. Don't be afraid, nâng prai thang công khai ấy. Don't be afraid, công khai ấy. It is a painless injection. It is a painless injection. We cứ chia ca chạm thân đai mình miền ca chư chạp. Chẳng biết painless nâng prai thác đại miền chư chạp. Injection ca chạm thân. It is a painless injection. We cứ chia ca chạm thân đai mình miền ca chư chạp. She is a careless worker. She is a careless worker. Nếu cứ chia nẹ thua ca nghĩa đai bỏ hai. Để mình bị giặt, chẳng bị careless nâng prai thác bỏ hai rồi còn mình bị giặt. She is a careless worker. Nên cứ chìa nè, thua ca nghĩa đẹp bỏ hai. She always, nên chỉ nên chỉ cá make mistake. Make mistake prai thác thua ở miền cầm hò. Always, nên chỉ nên chỉ cá make mistake thua ở miền cầm hò. Ok, chẳng bóng phụ ôn mê điên nhưng bản năng. Sự ngâm tạo bóng phụ ôn dồn, tệ tuông chúng mình cao bằng cát của nền niếm. Đói bẩn thay biệt less nơi khẳng trọng nó bỏ bốn.